ơi, mày hại. Ê, hai thằng kia, đi xuống, tụi mày làm gì vậy? Còn chó. Chó gì? Nó chạy rồi. Chó dí tụi tao. Trời, chó dí không mày vậy hả? Trời, đi xuống, lẹ lên. Thì đây là con chó. Đi xuống. Làm đồ hết hồn. Xuống, xuống lẹ, tao hỏi chị coi. Giờ sao xuống? Nhanh lên, nhanh lên. Ngồi, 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 ngồi. Ngồi đi, ngồi đi, ngồi đi. Tao đang mệt mà mày kêu tao ngồi. Tao đứng tìm tao chết mày quá. Đứng đi. Tao mạnh, tao mạnh. Qua đây, qua đây. Sao rồi, sao rồi? Sao rồi hả? Sao mà tụi bay te tu vậy? Có tại, gì, có bị gì không? Tại thằng quỷ này không nè. Sao? Con chó. Con chó dí theo tao. Con chó nào? Tụi tao đang đi. Đang đi về. Xong xuôi hết rồi. Về. Nó gặp con chó. Nó chọc con chó. Nó dí theo cắn te tôi luôn nè. Chạy muốn thục mạng luôn á. Đúng là đồ cái thứ. Chó đẻ thiệt chứ. Tao lại mà đừng có chửi mà. Sao nó cắn hai đứa bay? Chửi nó mang tội chết á. Sao mang tội? Thôi mày đừng có hỏi nữa. Nhưng mà nói chung là được rồi đúng không? Được rồi. Mọi xong xuôi hết rồi. Đừng có chửi, mang tội lắm á. Ừ. Uống nước đi, uống nước đi. Uống nước, uống nước. Uống nước, uống nước. Đây đây, đây nè, uống nước, uống nước. Đây nè, cầm cầm, uống. Đây Tâm Mạnh, uống nước đi Tâm Mạnh. Cảm ơn hai đứa bay nha. Nhờ hai đứa bay. Trầm sự nhà hai đứa bay mà. Bây giờ tao vui lắm. Vậy là được rồi. Cũng mà mọi chuyện đều ổn. Ừ. Uống đi. Mọi chuyện xong xuôi hết rồi đó. Yên tâm đi. Trời, đúng rồi. Hai thằng tao mà ra tay thì còn cái gì nữa mày? Thì bởi vậy tao biết mà. Bởi vậy mới nhờ hai thằng bay đó. Nè. Đâu đâu đâu. Cầm đi. Qua hai tụi tao là gì cũng xong hết trơn. Ừ. Tụi bay có lộ không vậy? Hợp đồng đâu? Chết. Chết chà. Trời ơi. Sao nó còn một tờ mỏng lét vậy? Còn nó có dấu trong đây không? Mày khùng hả, dấu gì trong đây? Hợp đồng đâu? Trời ơi. Trời ơi. Hay là con chó, nó nhai được mày? Không lẽ, hồi nãy để quên lại. Ông giữ hết rồi. Thôi, không sao đâu thôi, mẹ thôi, được, không sao đâu, được. Miễn sao là ký, có chữ ký là được rồi. Không sao hết. Bực quá, bữa sau mình qua mình lấy lại. Không sao hết, yên tâm. Không sao hết.